Tôi tận mắt chứng kiến bạn thân tôi bị rớt, những giọt máu nóng ẩm phun hết lên khắp mặt tôi. Kẻ rớt người đeo nửa mặt nạ cầm theo vũ khí từng bước đến gần tôi. Hắn nặn ra một nụ cười, nói bằng giọng kinh khủng: hi hi, đến lượt cô rồi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Lông toàn thân tôi dựng đứng hết cả lên trong nỗi sợ hãi tột độ. Cô họng không phát ra được âm thanh bình thường. Kẻ sát nhân mỉm cười từng bước đến gần tôi. Cứu mạng. Tôi đã dùng hết sức mình, chạy ra ngoài con hẻm với đôi chân nặng như sắt. 10 mét, còn 10 mét nữa, 8 mét, nhanh, phải nhanh hơn nữa. Sắp được rồi. Tóc tôi đột nhiên bị một lực mạnh kéo lại. Toàn bộ cơ thể ngã xuống mặt đất. Bàn tay sắt của tên sát nhân nắm chặt cổ họng tôi khó thở ngay lập tức. Hắn ngồi trên người tôi, vũ khí trong tay giơ lên cao, nửa chiếc mặt nạ khủng khiếp đó nhìn chằm chằm vào tôi. Không, đừng. Một nhát, hai nhát, ba nhát. Trong chốc lát, ngực của tôi truyền đến những cảm giác đau khổ. Từ từ. Sau khi có cảm giác lại, cảm giác vẫn còn nỗi đau bị đâm thủng ngực. Tôi ôm chặt ngực, thở hổn hển và khóc. Có chuyện gì với cậu vậy? Sắc mặt khó coi như vậy. Tôi ngẩng đầu lên nhìn người bạn thân trước mắt. Cô ấy đứng nguyên vẹn trước mắt tôi. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra. Bây giờ là 20 giờ 5 phút. Tôi được tái sinh rồi, sống lại trong 5 phút đầu tiên của cái chết. Tôi nhìn chằm chằm vào con hẻm này. Ngay sau thùng rác phế liệu cách đó không xa, một kẻ rớt người với nửa mặt nạ đang trốn ở đó. Một khi đi vào là vực thẳm địa ngục. Không được, lần này tuyệt đối không thể lặp lại sai lầm tương tự. Chúng ta phải đến nơi đông người. Không kịp giải thích, tôi nắm tay bạn thân Văn Thanh đi về hướng quảng trường. Đèn xanh nhấp nháy trên lối đi bộ qua đường, hiển thị còn 10 giây. Tôi không muốn đợi ở đây một giây nào, kéo Văn Thanh chạy về phía trước. Đi được nửa đường, tôi bị một cỗ lực lượng đẩy mạnh về phía sau, cứ thế mà ngã xuống đất. Âm thanh chói tai và trọng lượng của lớp xe cọ sát với mặt đất. Âm thanh bị va chạm xuyên qua màng tai của tôi. Quay đầu lại nhìn, Văn Thanh giống như một tờ giấy bị thổi bay lơ lửng trong không khí. Trong khoảnh khắc tiếp theo, cô ấy đập mạnh xuống đất và không nhúc nhích nữa. Có một cảm giác nghẹt thở trong cổ họng tôi. Tôi ngồi trên mặt đất, mắt nhìn thẳng vào Văn Thanh. Một mảng máu chảy ra khắp nơi, cô ấy thì không phát ra âm thanh nào. Nỗi sợ hãi tràn ngập tôi. Chiếc xe xúc ở chỗ đó chuyển hướng ra chỗ khác, đối diện trực tiếp với tôi. Nhờ đèn đường, tôi thấy rõ thủ phạm. Lại là hắn, lại là kẻ rớt người với nửa chiếc mặt nạ. Sao lại như vậy? Trong đầu không kịp suy nghĩ, tôi thấy kẻ rớt người mở miệng, cười nói một câu. Khẩu hình đó là: đến lượt cô rồi. Khoảnh khắc tiếp theo, tai tôi nghe thấy tiếng xe khởi động và tiếng xương gãy. Tôi đã chết trong cơn đau dữ dội khi bị nghiền nát nhiều lần. Từ từ. Tôi thất thần nhìn Văn Thành trước mắt. Chúng tôi vẫn đứng ở đầu ngõ. Tôi được tái sinh một lần nữa trong 5 phút trước khi chết. Tôi sắp phát điên rồi, không thể kìm nén nổi cảm xúc lần nữa. Mất kiểm soát và ôm Văn Thanh khóc lớn tiếng. Văn Thanh vuốt ve lưng tôi từng chút một, âm thanh gấp gáp. Từ, nghe tớ này, chúng ta không thể ở lại đây. Đúng, chúng ta không thể ở lại đây. Người điên rớt người đó, không biết khi nào hắn sẽ lao ra ngoài. Văn Thanh về nhà. Chúng ta mau về nhà thôi. Tôi hoảng sợ nói. Bên ngoài ở đâu cũng nguy hiểm, nhà là nơi an toàn nhất. Tôi kéo Văn Thanh chạy vội đi. Vậy mà cậu ấy tóm lấy tôi, giọng nói run rẩy. Không được, không thể về nhà. Tôi kìm nén nhìn cô ấy, mặt cô ấy trắng bệch. Như thể về nhà sẽ xảy ra chuyện gì cực kỳ kinh khủng. Một ý nghĩ nảy ra trong đầu tôi. Văn Thanh, chẳng lẽ cậu cũng... Lát nữa rồi hẵng nói, ở đây không an toàn. Văn Thanh nhìn quanh bốn phía, sau khi xác nhận tạm thời không có nguy hiểm, kéo tôi bước nhanh ra khỏi ngõ vào. Đi vào một quán trà sữa bên đường. Từ, có phải cậu cũng được tái sinh? Chúng tôi ngồi vào chỗ ngồi. Văn Thanh vừa hỏi vừa nhìn chằm chằm vào cửa, cảnh giác với kẻ sát nhân có thể đến bất cứ lúc nào. Đúng vậy. Văn Thanh, chuyện gì đang xảy ra vậy? Tại sao có người muốn rớt chúng ta? Hai trải nghiệm khủng khiếp này tràn ngập trong tâm trí tôi. Kẻ rớt người đeo mặt nạ. Tôi đau đầu vô cùng. Từ, không phải chúng ta, là có người muốn rớt chết cô. Tôi sống lại là để cứu cậu. Bạn thân nhất của tôi và tôi đều bị mắc kẹt trong vòng tròn trừng phạt. Kẻ rớt người rớt chúng tôi hết lần này đến lần khác. Đây là lần tái sinh thứ 3 của tôi. Lúc đầu, chúng ta hẹn gặp nhau ở dưới nhà cậu lúc 7 giờ tối. Sau đó đi ăn cơm. Sau khi tôi đến, điện thoại của cậu không gọi được. Tôi chỉ có thể đến nhà cậu tìm cậu. Thang máy vừa mở, tôi đã thấy cậu nằm trong vũng máu, với một con dao trong ngực. Tôi kiểm tra mạch của cậu, phát hiện cậu đã không thở nữa rồi, nhưng cơ thể vẫn còn ấm, nghĩa là cậu vừa bị rớt. Tôi vừa định gọi cảnh sát, tôi nghe thấy tiếng động sau cánh cửa cầu thang an toàn. Lúc này tôi mới phát hiện trên mặt đất có một chuỗi dấu chân đầy màu máu, đi thẳng xuống cầu thang. Khoảnh khắc tiếp theo, một người đàn ông đeo mặt nạ bước ra. Tôi không kịp phòng bị đã bị rớt chết.
Vân Thanh nhanh chóng kể lại chuyện kinh dị đã xảy ra, mắt vẫn cảnh giác nhìn ra bên ngoài. Sau khi tôi chớp xong phát hiện tôi sống lại ở dưới nhà cậu. Xem thời gian, khoảng 5 phút trước. Lúc đó đầu óc tôi mù mịt. Tôi không biết là bản thân mình đã tái sinh, hay là giống như bộ phim Cái Chết Đang Đến, có khả năng dự đoán tương lai. Dù sao đi nữa, tôi nhận ra mọi thứ đều có thể cứu vãn được. Điện thoại của cậu vẫn không có ai trả lời. Tôi chạy nhanh nhất có thể đến nhà cậu. Thang máy vừa mở, may mà cậu vừa đi ra ngoài. Cậu không bị rớt hại, thang máy cũng không có kẻ rớt người. Tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, lối vào cầu thang an toàn là tiếng bước chân. Kẻ rớt người đang đến. Hai chúng ta không có gì trong tay cả, hoàn toàn không phải đối thủ của hắn. Chúng ta lại bị rớt hại. Lời Vân Thanh nói hình thành những hình ảnh trong tâm trí tôi. Khổ không thể tả. Hóa ra Vân Thanh ở trong thời gian không gian mà tôi không biết. Đã cố gắng vì tôi chớt 2 lần rồi. Lần thứ 2, tôi vẫn đứng dưới nhà cậu. Vẫn là 5 phút trước khi chớt. Lần này tôi chắc chắn 100% rằng tôi đã được tái sinh. Việc đầu tiên là tôi đã gọi cảnh sát. Cầm theo vũ khí, chạy nhanh nhất đến cửa nhà cậu. Vừa lúc gặp cậu ra ngoài. Nhưng lần này, kẻ rớt người không xuất hiện. Mắt tôi mở to, thì thầm. Lần mà cậu nói, chính là tôi. Đúng vậy, chính là lúc cậu có ký ức. Đó là cảnh mở đầu cho câu chuyện của chúng ta. Sao cậu không nói với tôi ngay từ đầu? Từ từ, câu chuyện trùng sinh này, ngay cả tôi cũng không dám tin. Sao cậu có thể tin được? Tôi không nói nên lời. Nếu không có kinh nghiệm cá nhân, mọi người đều nghĩ đây là lời nói nhảm nhí của bệnh thần kinh. Bây giờ tôi rất chắc chắn, kẻ giết người phải là người quen của cậu. Hắn biết địa chỉ nhà cậu, và cũng biết hướng đi của cậu. Rất có thể, cậu đã bị mang theo thiết bị định vị rồi. Vân Thanh nói chắc chắn. Tôi vô thức nhìn vào điện thoại. Điện thoại di động là thứ dễ dàng nhất để cài đặt phần mềm định vị. Cậu nghĩ mà xem, gần đây cậu có đắc tội với ai không? Tôi chưa bao giờ cãi nhau với một con chó. Đừng nói đến đắc tội với người khác. Tôi lục tìm tất cả ký ức, nhưng không tìm thấy một manh mối nào. Kẻ sát nhân đeo nửa khuôn mặt. Tôi cũng không có bất kỳ cảm giác quen thuộc nào. Ưu tiên hàng đầu là đảm bảo an toàn cho chúng ta ngay bây giờ. Tôi có thể đến đồn cảnh sát, cứ nói là có người theo dõi tôi, sau đó để họ giúp tôi kiểm tra. Kẻ giết người có hung hăng như thế nào cũng không thể xông đến cục cảnh sát để giết người. Bên ngoài có một chiếc taxi. Hai chúng tôi lên xe để đến đồn cảnh sát. Khoan, bạn Di ơi, bạn Di ơi, điện thoại Apple của bạn. Hơn 10 mấy triệu, cô quên cầm theo rồi. Tôi không để ý đến tiếng hét của người phục vụ, giục bác tài lái xe nhanh lên. Vài phút sau, chúng tôi đến một đoạn trên cao không có giao thông. Cô gái đừng thúc giục nữa, tôi đây là đã đi tốc độ tối đa rồi. Nhanh nữa thì sẽ bị phạt vì chạy quá tốc độ. Sau khi đi qua chỗ này sẽ đến đồn cảnh sát. Chúng tôi sắp an toàn rồi. Tôi không ngừng tự an ủi mình. Đùng một tiếng, âm thanh rất lớn. Chiếc xe bị lật bởi một lực va chạm lớn. Sau một cơn lốc xoáy chớt người, chiếc taxi lăn lộn trên mặt đất. Cơn đau dữ dội làm tôi tạm thời không nhìn thấy. Chân không cử động được, chắc là bị gãy rồi. Máu từ đỉnh đầu chảy vào mắt. Tôi chớp mắt thật mạnh. Cảnh tượng trước mắt rõ ràng hơn. Lại là chiếc xe màu đen đó. Tài xế bước ra khỏi ghế lái. Hay là kẻ giết người đeo mặt nạ? Làm sao có thể? Tôi rõ ràng đã vứt điện thoại rồi. Chẳng lẽ cài đặt thiết bị định vị không phải là điện thoại di động sao? Kẻ giết người bước đi nhanh hơn, hát trong miệng một bài hát, tay cầm con dao nhọn còn lắc qua lắc lại, đi về phía chỗ ngồi của Văn Thanh. Mẹ thằng khốn, không phải mày muốn giết tao sao? Đến đây, đừng động vào cô ấy. Tôi hét lên, nhưng hắn ta lại thờ ơ. Sau khi Văn Thanh bị rớt chớt, kẻ giết người đã đến trước mặt tôi. Đừng vội, không phải đến lượt cô rồi sao? Tiếp theo sau đó, tôi và Văn Thanh lại đứng trước cửa quán trà sữa. Trước mặt có một chiếc taxi. Sau khi tôi và bạn thân bị một người đàn ông lạ mặt chúng tôi đã bị mắc kẹt trong một chu kỳ tái sinh vô hạn. Bắt đầu từ lần này, chúng tôi đã bị rớt lần thứ 5 rồi. Lần này chúng tôi lại sống lại trước cửa quán trà sữa. Tôi nắm tay Thanh Văn. Không đúng, không phải là điện thoại. Tôi vứt điện thoại đi rồi. Hắn vẫn biết chúng ta đang ở đâu. Bộ định vị sẽ được cài đặt ở đâu chứ? Lần này từ trên người tôi đã vứt đi tất cả. Nhưng cái gì đó có thể được cài đặt bộ định vị. Túi điện thoại di động, túi, chìa khóa, thậm chí là dây buộc tóc. Sau khi xác nhận trên quần áo cũng không có bất kỳ vật dụng khả nghi nào, chúng tôi lại lên chiếc xe này. Nhưng kết cục không thay đổi chút nào. Xe taxi vẫn bị mất đâm, chúng tôi vẫn bị đâm chớt. Lại một lần nữa khi đứng ở cửa quán trà sữa, vẻ mặt tôi vô cùng hoảng hốt. Không đúng, không phải thiết bị định vị. Nếu không phải là thiết bị định vị, chắc hắn đang nhìn chúng ta ở đâu đó. Tôi cứng đờ cả người, bối rối nhìn mỗi người đi ngang qua. Dường như ai cũng không có ánh mắt tốt đẹp nhìn tôi. Từ từ, đừng hoảng sợ, sẽ có cách thôi, phải có cách nào đó. Chúng ta không thể chiến đấu, không thể đấu lại. Tôi thất thần lắc đầu. Văn Thanh, cậu mau đi đi, cậu đi nhanh đi. Đi đi, mục tiêu của hắn là tôi. Cậu có thể sống sót, cậu mau đi đi.
Đừng nói những lời khó chịu như vậy, cho dù hắn có giỏi đến đâu cũng là người. Chúng ta vẫn luôn có cơ hội, đúng không? Hành xấu của Văn Thanh đã trấn an tôi. Cậu nói đúng, chúng ta vẫn còn cơ hội. Tôi vừa khóc vừa lau khô nước mắt. Nếu chúng ta có thể được tái sinh, điều đó có nghĩa là chúng ta có vô số cơ hội để sửa sai. Chúng ta không thể tiếp tục bị động như vậy nữa. Nghĩ theo hướng khác đi. Chúng ta có thể đoán trước được hành động của hắn, có thể tương kế tự kế. Chúng ta sẽ đánh trả. Chúng ta chơi với hắn ta đến cùng. Tôi đưa Văn Thanh rẽ vào một cửa hàng bách hóa. Chúng tôi nhanh chóng mua dao nhỏ, xách, băng dính, dây thừng, những đồ vật linh tinh, rồi lại một lần nữa đứng ở ngã tư ngõ chờ kẻ sát nhân đeo mặt nạ đến. Tôi nắm chặt con dao nhỏ giấu trong tay, hít sâu vài hơi. Sẵn sàng chưa? Văn Thanh nhẹ giọng hỏi. Tôi nặng nề gật đầu. Mặc dù không biết hung thủ còn ở đó không, nhưng để sống, chúng tôi quyết định đánh cược. Tôi mở điện thoại và gọi 110. Xin chào, tôi muốn gọi cảnh sát. Có người cầm dao tấn công ở ngõ đường Minh Nhị, quảng trường Nhân dân. Miễn là chúng ta có thể đợi đến khi cảnh sát đến, tất cả sẽ kết thúc. Đột nhiên sau thùng rác đột nhiên xuất hiện một cái bóng đen, trên tay lóe lên lưỡi dao chớp chốc, đi thẳng đến chỗ chúng tôi. Lần này Văn Thanh không đỡ dao cho tôi cũng không tránh. Lưỡi dao đâm thẳng vào eo tôi, nhưng chỉ đâm vào chưa đầy 1 cm. Đầu dao bị một thứ gì đó chặn lại. Hung thủ kinh ngạc nhìn tôi. Lần này đến lượt tôi nở một nụ cười. Ngu người rồi đúng không đồ ngốc, và đây đã có sự chuẩn bị. Tôi cúi người xuống, Văn Thanh cầm sợi dây thừng nhỏ, siết chặt cổ của hắn ta, và tôi dùng con dao nhỏ trong tay đập vào ngực hắn. Cho dù hôm nay Thiên Vương lão tử đến thì tôi cũng chỉ là phòng vệ mà thôi. Mấy nhát dao đâm đến, kẻ sát nhân gục xuống đất, mất khả năng hành động. Tôi và Văn Thanh thở hổn hển, tim đập thình thịch. Tay cầm dao có chút run rẩy. Cuối cùng cũng thành công. Tôi nhìn người đàn ông đeo mặt nạ trước mặt, cảm thấy nghi ngờ. Tôi không biết anh ta. Tôi ngồi xổm xuống, chuẩn bị tháo mặt nạ ra xem hắn là ai. Chúng ta rốt cuộc có ân oán như nào mà hắn lại muốn tôi chết. Khoảnh khắc tay tôi chạm vào mặt nạ, một tiếng đập mạnh, Văn Thanh thẳng tắp ngã trên người đàn ông. Đồng tử của tôi co lại thành kim, giống như ngừng thở. Tôi nhìn lên, khuôn mặt của một người đàn ông xa lạ ngoài 40 tuổi phóng to trước mắt tôi. Tại sao có 2 tên sát nhân muốn giết chúng tôi? Giọng nói trầm và khàn của hắn ta vang lên. Ha ha, đến lượt cô rồi. Đừng động, bỏ vũ khí xuống. Anh đã bị bao vây rồi. Mà nó, dù sao cũng chết hết. Trước khi chết cũng phải kéo một kẻ khác chết cùng. Khi tên sát nhân khác chuẩn bị tấn công, một viên đạn bắn qua não của hắn. Tôi đã được cứu. Nhưng Văn Thanh, tôi quỳ bò đến trước mặt Văn Thanh, run rẩy ôm lấy thân thể cô ấy. Văn Thanh, cậu phải kiên trì. Tôi xin cậu, cố lên. Văn Thanh nhíu mày, chịu đựng nỗi đau đớn, nhưng cô ấy vẫn nở ra một nụ cười, cố gắng hết sức để lau nước mắt của tôi. Đừng khóc. Lời vừa nói ra, bàn tay lạnh lẽo của cô ấy rơi xuống, hai mắt từ từ nhắm lại. Văn Thanh, không, vẫn còn cơ hội. Mắt tôi vô thần khó khăn nói. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi rút dao ra, trong ánh mắt khó tin của cảnh sát, đâm vào trái tim của chính mình. Cậu đã sống lại nhiều lần để cứu tớ, lần này đổi lại tớ sẽ cứu cậu. Sau khi tôi và bạn thân được người đàn ông lạ rất hại bị mắc kẹt trong một chu kỳ tái sinh vô hạn, chúng tôi đã bị rớt và tái sinh vô số lần rồi. Lần này chúng tôi lại tái sinh trở lại cửa hàng bách hóa. Vừa mở mắt, chúng tôi đã trở lại siêu thị một lần nữa. Lần này sau khi xác định hung thủ có 2 người, chúng tôi mua thêm một dùi cùi điện. Mọi hành động, nó phát triển giống như lần trước. Gã mặt nạ chui ra từ phía sau thùng rác, đi về phía chúng tôi. Con dao trong tay hắn đâm vào tôi. Con dao bị xách giữ chặt từ phía sau. Văn Thanh siết cổ người đàn ông đeo mặt nạ. Kẻ sát nhân trung niên tấn công từ phía sau Văn Thanh, cũng bị Văn Thanh dùng dùi cùi điện kích vào người ngã xuống. Lúc này cảnh sát cũng tới. Lần này rất thuận lợi. Tôi tiến lên và tháo mặt nạ ra. Trước mắt là một khuôn mặt trẻ trung và xa lạ. Những nghi ngờ trong lòng tôi ngày càng nhiều. Tôi không biết 2 người này, tại sao họ lại đuổi theo tôi không tha. Tôi nhìn chằm chằm vào 2 tên sát nhân này, cho đến khi người đàn ông trung niên bị đè lên xe cảnh sát. Người đàn ông đeo mặt nạ bị xe cứu thương kéo đi. Sự sợ hãi này mới hoàn toàn buông lỏng. Lần này, cuối cùng chúng tôi đã sống sót mà không có bất kỳ tai nạn nào. Tôi và Văn Thanh ôm chặt lấy nhau, niềm vui của những người sống sót. Chúng tôi làm theo yêu cầu của cảnh sát, cùng nhau quay lại đồn cảnh sát để ghi chép. Cảnh sát lấy hồ sơ của 2 người này ra, nói họ là cha con, là tội phạm vừa mới ra tù, trước đây bị kết án vì cố ý gây thương tích. Tôi chưa bao giờ biết họ. Tôi không biết tại sao họ lại tấn công chúng tôi. Tôi đến bây giờ vẫn chưa nghĩ ra động cơ của 2 người này là gì. Họ hoàn toàn không vì kiếm tiền, cũng không vì sắc, chỉ muốn mạng, không có bất cứ thương lượng gì. Hai cô yên tâm, chúng tôi sẽ thẩm vấn 2 người này khi họ tỉnh lại. Không còn sớm nữa, 2 vị có thể về nhà nghỉ ngơi trước, chờ tin tức của cục cảnh sát. Tôi thở phào nhẹ nhõm, gật đầu. Hết lần này đến lần khác chớt và thần kinh căng thẳng cao độ, làm cho cơ thể tôi đầy mệt mỏi. Tôi thật sự cần nghỉ ngơi.
Tôi đứng ở cửa đồn cảnh sát, nắm tay Văn Thanh để cô ấy về nhà tôi một đêm. Tôi vừa bắt được một chiếc xe, điện thoại của chồng liền gọi đến. Hello, Tư Tư, em ăn xong cơm với Văn Thanh chưa? Gần 9 giờ rồi, khi nào em về thế? Giọng nói dịu dàng của chồng xua tan một chút mệt mỏi. Ăn xong rồi, chỉ xảy ra một chút chuyện thôi, chúng em sắp về rồi. Có chuyện gì vậy? Có chuyện gì nghiêm trọng không? Giọng điệu của em không ổn lắm. Không sao, đợi em quay lại nói nhé. Sau khi về đến nhà, mở cửa ra, chồng tôi nhìn tôi với vẻ mặt lo lắng. Rõ ràng chỉ là cách mấy tiếng không gặp, nhưng tôi lại thấy giống như xa cách cả đời. Mũi tôi chua xót, cả người nhào vào trong lòng anh ấy. Chán nản nói, em rất nhớ anh. Mới bao lâu không gặp, em đã nhớ anh rồi. Văn Thanh vẫn còn ở đây, đừng để người ta cười chê. Không đâu, Văn Thanh nhìn thấy em chỉ thấy vui thôi. Đúng rồi, không phải em nói hôm nay có chuyện gì đó xảy ra sao? Chuyện gì đã xảy ra vậy? Chuyện dài lắm, đợi em lấy đồ uống rồi ngồi xuống từ từ nói. Chắc anh không tin đâu. Tôi quay người đi vào bếp, đi về phía tủ lạnh, nghĩ về việc lấy câu cơ hay xì bờ rác. Văn Thanh đi đến bên cạnh tôi. Từ từ, tôi nhớ ở nhà có tí việc. Giờ cậu có thể đưa tôi về nhà không? Chuyện gì vậy? Có gấp không? Không phải nói hôm nay ở nhà tôi sao? Tôi nhớ con mèo nhà tôi quên cho ăn. Tôi phải quay lại, tôi sợ nó đói, tôi có chút nghi ngờ. Bởi vì Văn Thanh căn bản không có nuôi mèo. Tôi chợt nhận ra, chắc là cô ấy có chuyện muốn nói với tôi một mình. Được rồi, chồng, anh đưa chìa khóa cho em đi, em lái xe đưa Văn Thanh về nhà. Hơi muộn rồi, nếu không để anh đưa đi. Không sao, để em đi, chìa khóa xe đâu? Trên tủ đầu giường trong phòng ngủ. Tôi vào phòng ngủ lấy chìa khóa, Văn Thanh cũng đi theo tôi. Tôi có thể cảm thấy rõ ràng sự lo lắng và căng thẳng của cô ấy, mặc dù không biết chính xác chuyện gì đã xảy ra. Vào phòng ngủ, tôi đóng cửa lại. Văn Thanh sao thế? Từ từ, cậu không nghĩ chồng cậu kỳ lạ sao? Khi chúng ta gặp tai nạn 2 lần trước, chồng cậu đang ở nhà. Khi chúng ta bị rớt ở hành lang, phát ra tiếng động lớn như vậy, chồng cô không thể không nghe được. Và vì trên người cậu không có thiết bị định vị, kẻ rớt người có thể tìm thấy vị trí của cậu chính xác như vậy. Ngoại trừ việc tôi biết cậu đang ở đâu, người còn lại là chồng cậu. Cho nên tôi cảm thấy chồng cậu rất đáng nghi. Nhưng mà cửa phòng bị mạnh mẽ đá mở ra. Thật thông minh. Nhưng không sao, dù sao thì mấy người cũng sẽ sớm phải chết thôi. Hắn cầm dao tiến lại gần chúng tôi. Tại sao? Hắc Ma Phàm. Tại sao chứ? Từ từ, đừng trách tôi. Vận may gần đây của tôi thật sự quá tệ. Tôi không có cách nào, chỉ có thể rước cô, dùng bồi thường bảo hiểm để trả nợ. Nếu tôi không thể trả lại tiền, chủ nợ sắp đến đánh gãy chân tôi rồi. Tôi không muốn chịu nỗi đau này, đành phải để cô chịu thay tôi. Đồ xúc sinh, ghê tởm. Nhưng vợ à, cô thực sự làm tôi sốc. Tôi chưa bao giờ biết cô sẽ mang theo dao và điện giật như vậy. Ngay cả sát thủ tôi mời cũng bị 2 người xử lý dễ dàng. Hắn đi tới, dùng đầu dao nâng cầm tôi lên. Vợ yêu, xin hỏi cô còn lời cuối cùng nào không? Hắc Ma Phàm, anh sẽ gặp báo ứng. Di nguyện này của cô tôi không thích chút nào. Được rồi, nên kết thúc rồi. Hắn ta đâm tôi dùng tay cố gắng giữ chặt. Đầu dao cách tôi chưa đầy 2 cm. Tôi nhìn vào đôi Hắc Ma Phàm, khóe miệng nở ra một nụ cười mỉa mai. Người chồng thân yêu của tôi, anh sẽ không bao giờ rớt được tôi. Tại sao? Nhưng cô sắp chết rồi. Bởi vì bà đây có bắp sống lại. Khoảnh khắc tiếp theo trong ánh mắt kinh hãi của hắn, đôi tay vốn đang giữ dao của hắn đâm thẳng vào tim. Anh đợi đó cho tôi.